Chào mừng Nị đã quay trở lại với series giới thiệu về nhạc cổ điển. Thì như đã hứa, hôm nay mình sẽ đi thăm một nhân vật đặc biệt của nước Đức, đó là Richard Wagner, một người có số phận đặc biệt. Ông sinh ra không có cha, nhưng may mắn cho ông là lúc nhỏ, ông được cha dượng dạy dỗ rất là tốt, và chính người cha dượng này đã truyền cho ông niềm đam mê với âm nhạc và kịch nghệ. Nhưng đến năm ông 8 tuổi thì cha dượng mất. Sau đó ông lang thang, lưu lạc nhiều nơi. Và Nị biết không, tài năng âm nhạc của ông chủ yếu là tự mày mò, tự học mà phát triển đó Nị. Giỏi ghê chưa? May mắn cho ông là sau đó ông gặp được Liszt. Nị còn nhớ Liszt không? Và Liszt đã tài trợ và giúp công chúng biết đến ông. Thì những vở opera của Wagner đặc biệt ở chỗ nội dung của nó dựa trên những truyện thần thoại Bắc Âu. Và Wagner là nhạc sĩ duy nhất vào thời đó có thể tự viết nhạc và tự viết kịch bản, viết lời cho âm nhạc của mình luôn, chứ không cần dựa trên kịch bản của người khác hay hợp tác với một nhà thơ, nhà văn nào hết á. Nhưng mà ông lại không thích người ta gọi tác phẩm của mình là opera. Ông thích người ta gọi là music dramas, tạm dịch là kịch nhạc. Và giai điệu thì không có chia thành từng phần như kiểu opera Ý, tức là hết từng phần thì khán giả vỗ tay rồi ca sĩ đi vô rồi lại đi ra. Wagner không có muốn vậy. Ông muốn vở nhạc kịch của mình phải diễn ra liên tục, không bị dừng lại, kiểu như xem phim bây giờ Nị. Ông gọi âm nhạc của mình là endless melody, tức là giai điệu vô tận. Đóng góp của Wagner cho opera không chỉ ở âm nhạc không nha, mà còn là về việc dàn dựng sân khấu nữa. Nị biết không, Wagner là người đầu tiên sử dụng đèn khí ga trên sân khấu thay cho đèn cày. Và ông cũng là người đã đưa dàn nhạc đệm trong vở opera xuống bên dưới sân khấu như hình nè. Nên khán giả chỉ nghe tiếng nhạc vang vọng khắp khán phòng, nhưng lại không thấy dàn nhạc. Thấy quen không Nị? Giống rạp mà IMAX hiện đại mà giờ mình hay coi phim đó. Không thấy nguồn âm thanh đâu hết, và liên tục bị cuốn hút vào những tình tiết trên màn hình. Tư duy thời đó nhưng mà rất hiện đại ha Nị ha. Rồi, về tính cách đó nha, thì chỉ có thể dùng một cụm từ để diễn tả về Wagner, đó là một kẻ tồi tệ. Nói vậy là nhẹ đó, tại dù sao kênh này cũng là kênh YouTube dành cho trẻ em. Wagner nổi tiếng về sự phản bội ân nhân. Có những người mới hôm qua vừa giúp đỡ ông, hôm sau đã bị ông lên báo viết bài chê bai thậm tệ. Ngoài ra, ông còn nổi tiếng với việc tiêu xài hoang phí, rồi mượn nợ và quỵt nợ bỏ trốn. Mà điều tồi tệ đặc biệt nhất về ông là chuyện ông chuyên đi cướp vợ của người khác, kể cả khi chồng của họ là bạn thân và là ân nhân của ông luôn. Những cái scandal tình ái của Wagner thật ra không khiến Liszt thực sự bận tâm, cho tới khi cô gái tiếp theo mà Wagner để mắt tới lại là con gái của Liszt. Chị biết không, Wagner nhỏ hơn Liszt chỉ có 3 tuổi thôi, và lúc này con gái của Liszt đã có chồng. Chưa kể nha, chồng của cô này lại rất hâm mộ và luôn tận tâm giúp đỡ Wagner. Dĩ nhiên là Liszt đã cực lực phản đối mối quan hệ này, nhưng mà sau 2 năm, ông đành phải chấp nhận con rể mới là Wagner. Mà điều hay ở Liszt là dù có lúc ông đã từng rất tức giận với Wagner, nhưng mà ông vẫn luôn hỗ trợ Wagner trong âm nhạc và viết những bài phê bình ca ngợi âm nhạc của Wagner một cách rất là công tâm. Rồi, quay trở lại với tác phẩm nổi tiếng nhất của Wagner, đó là một tổ hợp 4 vở nhạc kịch, tên là trong tiếng Đức nha, Der Ring des Nibelungen. Dịch sang tiếng Anh là The Ring Cycle. Nói về một chiếc nhẫn mà ai sở hữu nó sẽ thành bá chủ thế giới. Kịch bản này quen không Nị? Quá quen luôn. Thì lần lượt 4 vở nhạc kịch đó tên là Das Rheingold là vàng sông Rhine, Die Valkyrie là những chiến binh Valkyrie, Siegfried và Götterdämmerung hay còn gọi là Ragnarok, tức là tận thế trong thần thoại Bắc Âu đó Nị. Thì trong vở này còn có sự xuất hiện của Odin là ba của Thor đó, Nị nhớ không? Và cả những chiến binh Valkyrie nữa. Giờ cô sẽ cho Nị nghe lại cái bản Ride of the Valkyries nằm trong vở nhạc kịch số 2 này. Cảnh này là cảnh những chiến binh Valkyries cưỡi ngựa trên bầu trời trở về sau cuộc chiến. Nghe thử nha.
thông tin thú vị ít ai ngờ. Đó là Adolf Hitler. Trong tiếng Đức nó đọc là Hitler, nhưng mà cô sợ đọc là Hitler thì không ai hiểu. Nhưng mà Hitler thì ai cũng hiểu đó. Đó là một kẻ độc tài, phát xít. Người này lại rất hâm mộ âm nhạc của Wagner. Không biết có phải do cả hai đều có một vài điểm chung trong tính cách hay không nữa. Hitler hâm mộ Wagner đến mức đã chọn bản Ride of the Valkyries cho những cái cuộc diễu hành của quân Đức Quốc xã. Cho đến tận bây giờ nha, ở Israel vẫn cấm trình diễn bản nhạc này của Wagner vì nó gợi lại những ký ức đau thương của dân tộc họ. Đó, chị thấy không? Wagner đã có thể tự học và trở thành thiên tài, nhưng mà đáng tiếc ông lại không thể tự học để trở thành người tử tế. Cô nói với Nị nhiều lần rồi, dù hoàn cảnh có những lúc khó khăn nhưng lựa chọn sống thế nào là do mình và không có được đổ lỗi cho hoàn cảnh đâu nha. Tuy nhiên là một người yêu âm nhạc, mình phải phân định rạch ròi hai chuyện này như Liszt vậy đó Nị. Dù không đồng ý với lối sống của Wagner nhưng mà cũng không thể phủ nhận tài năng của ổng. Thì sau một tuổi trẻ phiêu lưu cùng những mối tình lãng mạn sau cùng Liszt không ngờ rằng ông lại gặp được một đối thủ thật sự về tính phong lưu. Và tréo ngoe thay, đó lại là con rể của mình. Chắc lúc này Liszt mới nhận ra mình đã có một đời sống tình ái sai lầm như thế nào trước đây. Nên Nị thấy không, rộng rãi trong chuyện tình cảm không có tốt đâu, vì nó chỉ mang lại đau khổ cho nhiều người, trong đó có cả người thân của mình nữa. Nghe đồn là sau khi lấy con gái của Liszt, Richard Wagner cuối cùng đã gặp được tri kỷ và dừng những cuộc phiêu lưu tình ái lại. Hy vọng vậy. Giờ để kết thúc mời Nị nghe bản nhạc Bridal Chorus, hay còn gọi là hợp xướng đám cưới, trích từ vở opera Lohengrin. Đây là một trong những giai điệu phổ biến nhất thế giới mà dù những người không biết chút gì về âm nhạc cổ điển hẳn cũng đã từng nghe. Thật không ngờ là bản nhạc này lại được sáng tác bởi một người có đời sống tình ái lộn xộn như Wagner. Thú vị ha Nị? Giờ nghe thử nha. Mong Nị thành người đàng hoàng. Bye Nị.